Kính chào quý vị khán giả. Ngân Hà rất vui được đồng hành cùng quý vị trong chương trình của kênh bác sĩ Vi Uy Vu. Có lẽ trong đời sống riêng tư, mỗi người phụ nữ đều từng một lần băn khoăn về vùng tam giác mật của mình. Rậm rạp tự nhiên hay nhẵn nhụi gọn gàng đâu mới là điều khiến phụ nữ tuổi U50 cảm thấy thoải mái và tự tin hơn. Ở độ tuổi trung niên, cơ thể đã trải qua nhiều đổi thay, từ hormone đến cảm xúc, và cả những trải nghiệm gắn bó trong đời sống vợ chồng. Chính vì thế, cách chăm sóc và lựa chọn cho vùng nhạy cảm này không chỉ mang ý nghĩa về thẩm mỹ hay sự hấp dẫn, mà còn gắn liền với cảm giác an toàn, sự gợi dục và cả sự thấu hiểu của người bạn đời. Trong video ngày hôm nay, Ngân Hà xin mời quý vị cùng lắng nghe một góc nhìn vừa gần gũi, vừa khoa học để tìm hiểu xem liệu rậm rạp có thực sự giúp bảo vệ và tăng khoái cảm, hay nhẵn nhụi mới mang lại sự sạch sẽ và gợi tình. Và trên hết, điều gì mới là câu trả lời thật sự dành cho phụ nữ tuổi 50 trở lên? Có một buổi tối, trong căn phòng ngủ quen thuộc, người phụ nữ ngoài 50 nhìn vào gương và chợt mỉm cười. Bà tự hỏi, liệu chồng mình thích tôi để nguyên như thế này, hay sẽ thấy hấp dẫn hơn nếu tôi thay đổi? Câu hỏi tưởng chừng nhỏ nhặt ấy lại khiến không ít phụ nữ U50 bối rối. Bởi tam giác mật không chỉ là một vùng da thịt, nó còn là nơi ẩn chứa sự tự tin, sự nữ tính và cả cảm giác được khao khát khi bước vào tuổi trung niên. Nhiều chị em thường quan tâm đến mái tóc muối tiêu, làn da nhiều nếp nhăn, hay vóc dáng đã đổi thay, nhưng ít ai thẳng thắn chia sẻ về chuyện giữ nguyên hay dọn dẹp vùng kín. Sự im lặng ấy vô tình khiến nhiều phụ nữ tự mình gánh lấy lo lắng. Rậm rạp có bị coi là cũ kỹ, thiếu hấp dẫn? Nhẵn nhụi có bị đánh giá là quá táo bạo, thậm chí không hợp tuổi? Đặt trong một khung cảnh khác, hãy thử hình dung cuộc trò chuyện thân mật giữa hai người bạn thân, đều đã ngoài 50. Một người chia sẻ rằng mình cảm thấy gọn gàng, sạch sẽ và tự tin hơn hẳn sau khi quyết định cạo sạch. Người kia lại cho rằng sự tự nhiên, mềm mại mới giúp bản thân giữ lại nét đàn bà từng trải. Cả hai cùng cười, nhưng đâu đó vẫn là sự phân vân, chưa có câu trả lời dứt khoát. Bởi vì mỗi sự lựa chọn đều phản ánh cá tính, sự thoải mái và cách họ cảm nhận về chính mình. Ở góc độ đời sống vợ chồng, vùng tam giác mật trở thành điểm chạm đặc biệt. Một số quý ông chia sẻ rằng sự rậm rạp khiến họ cảm thấy gần gũi, gợi nhớ đến thời trẻ trung nồng nàn. Trong khi đó, cũng không ít người lại bị hấp dẫn bởi sự nhẵn nhụi, coi đó là tín hiệu của sự đổi mới, táo bạo và hấp dẫn hơn trong chuyện gối chăn. Chính sự khác biệt này làm cho phụ nữ U50 vừa tò mò, vừa lo lắng. Rốt cuộc đâu mới là chuẩn mực để giữ gìn và làm mới hạnh phúc? Nếu chúng ta nhìn sâu hơn, câu chuyện này không đơn thuần xoay quanh rậm hay nhẵn, nó chạm tới một vấn đề rộng lớn hơn. Phụ nữ tuổi trung niên có còn quyền được làm mới mình, được tự tin, được gợi cảm trong mắt bạn đời. Và quan trọng hơn, họ có thể thoải mái lựa chọn theo ý mình mà không sợ bị đánh giá. Ngân Hà tin rằng mỗi câu hỏi này đều đang vang lên trong lòng rất nhiều phụ nữ khi bước sang tuổi 50. Bởi lẽ, tam giác mật chính là biểu tượng của sự nữ tính. Nó không chỉ gắn với khoái cảm thể xác, mà còn chứa đựng cả hình ảnh bản thân, niềm kiêu hãnh và cảm giác được yêu thương. Chính vì thế, việc lựa chọn giữ rậm rạp tự nhiên hay làm cho nhẵn nhụi gọn gàng, thực chất là một hành trình đi tìm lại sự tự tin và thấu hiểu bản thân. Trong video này, Ngân Hà không đưa ra một chuẩn mực chung, bởi sự hấp dẫn không thể bị giới hạn trong một công thức cố định. Thay vào đó, chúng ta sẽ cùng nhau nhìn vào những khía cạnh khoa học và tâm lý. Lông vùng kín thật sự mang lại tác dụng gì? Vì sao nhiều phụ nữ cảm thấy thoải mái hơn khi nhẵn nhụi? Và cuối cùng, điều gì mới thực sự quan trọng trong mối quan hệ vợ chồng khi bàn đến vấn đề này? Và trước khi đi sâu vào khoa học, hãy thử dừng lại một chút để cảm nhận sự thật gần gũi. Dù rậm rạp hay nhẵn nhụi, điều làm nên vẻ đẹp của một người phụ nữ tuổi U50 không nằm ở sự so sánh hơn kém, mà ở cảm giác thoải mái, an toàn và tự tin mà họ tìm thấy nơi chính mình. Bởi sự tự tin ấy mới thật sự là món quà quyến rũ nhất mà họ có thể trao tặng cho người bạn đời.
Có một buổi chiều cuối tuần, chị Hát, một người phụ nữ 52 tuổi, ngồi trong căn bếp nhỏ. Sau khi vừa dọn dẹp xong, trong lòng chị chợt dấy lên một suy nghĩ kỳ lạ. Bắt nguồn từ một cuộc trò chuyện thoáng qua với cô bạn thân. Người bạn ấy hồ hởi kể rằng, sau khi quyết định dọn sạch vùng kín, chị cảm thấy trẻ trung hơn, tự tin hơn, và chồng cũng tỏ ra thích thú hơn hẳn. Nghe vậy, chị Hát vừa ngạc nhiên vừa bối rối. Suốt bao năm qua, chị chưa từng nghĩ mình cần phải thay đổi nơi ấy. Đêm hôm đó, khi nằm cạnh chồng, chị chợt thấy trong lòng có một nỗi bất an khó gọi tên. Liệu mình có đang trở nên cũ kỹ trong mắt anh ấy? Có phải mình đã bỏ quên một phần quan trọng của sự hấp dẫn? Câu hỏi ấy khiến chị mất ngủ. Và lần đầu tiên sau nhiều năm, chị mở máy tính để tìm kiếm những bài viết, những kinh nghiệm liên quan đến việc chăm sóc tam giác mật. Trái ngược với chị Hát, chị T, một người phụ nữ 55 tuổi khác, lại mang trong lòng một câu chuyện khác. Chị từng thử nhắn nhụi, nhưng cảm giác sau đó khiến chị không thoải mái. Chồng chị thì chẳng mấy quan tâm, nhưng bản thân chị thấy thiếu tự nhiên, thậm chí hơi lạc lõng. Thế là chị quyết định để mọi thứ trở về trạng thái cũ. Với chị, chính sự mềm mại và tự nhiên mới là điều gắn kết chị với cơ thể, khiến chị cảm thấy mình là mình hơn cả. Những câu chuyện ấy không hề xa lạ. Thực tế, rất nhiều phụ nữ tuổi U50 đều ít nhiều trải qua những băn khoăn tương tự. Có người bị thôi thúc bởi sự tò mò, muốn thử cảm giác mới lạ. Có người lại giữ cho mình sự quen thuộc, như một phần ký ức gắn liền với thanh xuân. Dù chọn lựa thế nào, điểm chung vẫn là tất cả đều mong muốn được nhìn thấy bản thân hấp dẫn, sống động và được khao khát. Nếu để ý kỹ, ta sẽ thấy rằng đằng sau lựa chọn rậm rạp hay nhẵn nhụi, không chỉ đơn thuần là câu chuyện về hình thức, mà còn là tâm lý sâu kín của người phụ nữ ở tuổi này. Ở họ có sự pha trộn giữa khao khát được mới mẻ, được tái sinh, và nỗi sợ bị đánh giá, bị cho rằng không hợp tuổi. Có những người can đảm bước ra khỏi vùng an toàn, nhưng cũng có người vẫn chọn cách im lặng, giấu đi những thắc mắc, chỉ để giữ sự bình yên trong đời sống vợ chồng. Ngân Hà từng lắng nghe một người phụ nữ tâm sự rằng, chị cảm thấy như mình trẻ lại 20 tuổi khi quyết định thay đổi. Mỗi lần gần gũi, chị thấy ánh mắt chồng sáng lên khác lạ. Điều đó khiến chị tin rằng mình đã chọn đúng. Nhưng cũng có một người phụ nữ khác chia sẻ rằng, sau khi thử, chị lại cảm thấy trống trải và thiếu tự tin. Thay vì gợi dục, sự nhẵn nhụi lại khiến chị thấy mất đi một phần nữ tính quen thuộc. Và điều bất ngờ là chồng chị lại nói rằng anh thích sự tự nhiên, bởi nó gắn liền với hình ảnh dịu dàng, mặn ma của vợ. Những mảnh chuyện nhỏ này như những tấm gương phản chiếu đa dạng tâm lý của phụ nữ U50. Có người tìm thấy sự mới mẻ trong thay đổi, có người lại tìm thấy sự an yên trong việc giữ nguyên. Tất cả đều đúng, bởi không có đáp án duy nhất. Và chính điều đó làm cho chủ đề này trở nên phong phú, đáng để suy ngẫm. Thay vì chỉ đơn giản nên hay không nên, đặt mình vào vị trí của chị em. Ngân Hà hiểu rằng điều họ thật sự cần không phải là một công thức chuẩn, mà là sự thấu hiểu. Họ cần được khẳng định rằng, dù rậm rạp hay nhẵn nhụi, điều quan trọng là mình cảm thấy dễ chịu, tự tin và hạnh phúc với lựa chọn đó. Khi trong lòng đã an yên, thì sự quyến rũ sẽ tự khắc toát ra, khiến người bạn đời cũng bị cuốn theo. Và từ những câu chuyện đời thường ấy, chúng ta có thể mở ra một cánh cửa mới, tìm đến góc nhìn khoa học và tâm lý. Bởi nếu hiểu rõ vai trò thật sự của lông vùng kín, và đồng thời lý giải tại sao nhẵn nhụi lại mang đến những hiệu ứng khác biệt, phụ nữ U50 sẽ dễ dàng hơn trong việc đưa ra quyết định cho chính mình. Nếu nhìn dưới góc độ khoa học, vùng tam giác mật không chỉ đơn thuần mang tính thẩm mỹ, mà còn có những chức năng quan trọng. Lông vùng kín được xem là một lớp bảo vệ tự nhiên. Các nghiên cứu y học cho thấy, lớp lông này giúp giảm ma sát trong lúc vận động, đặc biệt là khi quan hệ tình dục. Nó như một lớp đệm, hạn chế sự cọ sát trực tiếp gây chảy xước hoặc kích ứng cho làn da mỏng manh. Đồng thời, lông cũng tạo thành một lá chắn giúp giảm nguy cơ vi khuẩn, bụi bẩn xâm nhập từ bên ngoài. Tuy nhiên, song song với đó, khoa học cũng ghi nhận rằng, việc loại bỏ lông vùng kín mang lại một số lợi ích khác.
Nhẵn nhụi có thể giúp vùng kín thông thoáng hơn, giảm tình trạng ẩm ướt và mùi khó chịu. Một số phụ nữ chia sẻ rằng, khi không còn lông, họ cảm thấy tự tin và sạch sẽ hơn trong các hoạt động hàng ngày. Nhất là ở độ tuổi mà nội tiết tố thay đổi, dễ gây khô hạn hoặc viêm nhiễm. Từ góc nhìn tâm lý, sự khác biệt giữa rậm rạp và nhẵn nhụi còn gắn liền với cảm giác về bản thân. Phụ nữ trung niên, khi quyết định thay đổi vùng nhạy cảm của mình, thường trải qua cảm giác làm mới chính mình. Một số cảm thấy như được trẻ lại, như thể họ đang bước vào một hành trình khám phá bản thân lần nữa. Cũng chính sự mới mẻ này có thể làm tăng sự hứng thú trong đời sống vợ chồng, bởi nó mang lại yếu tố bất ngờ và khơi gợi ham muốn. Ở chiều ngược lại, không ít phụ nữ lại thấy sự tự nhiên mới chính là nét hấp dẫn. Họ coi lớp lông mềm mại ấy như một phần nữ tính gắn bó với tuổi trẻ, một phần đặc điểm cơ thể mà họ không muốn đánh mất. Với họ, việc giữ nguyên chính là sự chấp nhận và trân trọng cơ thể mình. Điều này tạo nên cảm giác an toàn, thân thuộc, những yếu tố đặc biệt quan trọng đối với phụ nữ U50, khi mà sự ổn định trong cảm xúc trở thành nền tảng để hạnh phúc vợ chồng lâu bền. Các nhà tâm lý học tình dục cũng từng nhấn mạnh rằng, sự hài lòng trong đời sống gối chăn ít khi đến từ việc cơ thể chuẩn hay khác lạ, mà đến từ cách mỗi người cảm nhận về cơ thể mình. Khi phụ nữ thấy mình gợi cảm, tự tin và được yêu thương, hormone hạnh phúc như oxytocin, dopamine sẽ tiết ra nhiều hơn, tạo nên sự thăng hoa tự nhiên. Ngược lại, nếu họ cảm thấy gò ép, lo lắng vì sợ bị đánh giá, cơ thể sẽ tiết ra hormone căng thẳng, khiến khoái cảm bị kìm hãm. Một nghiên cứu nhỏ ở Mỹ từng ghi nhận, phụ nữ sau 50 tuổi có sự phân hóa rõ rệt. Khoảng một nửa cảm thấy thoải mái hơn khi vùng kín được chăm sóc gọn gàng, nửa còn lại thì không thấy cần thiết. Điều thú vị là, mức độ hài lòng về tình dục không phụ thuộc vào rậm hay nhẵn, mà phụ thuộc vào việc họ có cảm thấy thoải mái với quyết định đó hay không. Điều này cho thấy, bản thân lựa chọn không quan trọng bằng cảm giác đi kèm với lựa chọn. Nếu nhẵn nhụi khiến một người phụ nữ thấy mình gợi cảm hơn, thì đó là đúng với họ. Nếu rậm rạp khiến người khác thấy tự nhiên và an toàn hơn, thì đó cũng là đúng với họ. Không có một chuẩn mực duy nhất cho tất cả. Ngân Hà muốn nhấn mạnh rằng, vấn đề ở đây không phải là có nên hay không nên, mà là có phù hợp với chính mình hay không. Mỗi cơ thể là một bản thể độc đáo. Sự hấp dẫn thật sự đến từ cách ta trân trọng, yêu thương cơ thể ấy. Khi phụ nữ U50 biết lắng nghe chính mình, biết chọn lựa theo sự thoải mái của bản thân, thì họ không chỉ làm đẹp cho tam giác mật, mà còn đang nuôi dưỡng sự an yên và tự tin sâu bên trong. Và chính sự an yên ấy sẽ là món quà quý giá nhất trong đời sống vợ chồng. Bởi không người đàn ông nào hạnh phúc khi vợ mình phải miễn cưỡng làm điều gì đó chỉ để vừa lòng anh. Thay vào đó, họ hạnh phúc khi thấy vợ tự tin, thoải mái và mỉm cười rạng rỡ. Từ khoa học đến tâm lý, từ bảo vệ tự nhiên đến sự gợi cảm của nhẵn nhụi, tất cả đều chỉ ra rằng, không có chuẩn mực vàng cho phụ nữ U50, chỉ có một nguyên tắc duy nhất, sự đồng thuận và thoải mái. Và khi đã nắm rõ điều đó, mỗi phụ nữ đều có thể tự tin đưa ra lựa chọn riêng cho mình, không cần phải so sánh hay e dè trước bất kỳ ánh nhìn nào. Sau khi đã hiểu rõ câu chuyện rậm rạp hay nhẵn nhụi không có chuẩn mực chung, điều quan trọng tiếp theo là phụ nữ U50 nên thực hành ra sao để vừa thoải mái, vừa an toàn, vừa nuôi dưỡng đời sống gối chăn thêm phong phú. Ngân Hà xin gửi đến quý vị một vài gợi ý nhẹ nhàng, dễ áp dụng. Điều đầu tiên, hãy bắt đầu bằng việc lắng nghe chính mình. Trước khi quyết định giữ nguyên hay thay đổi, chị em có thể tự hỏi, mình thật sự muốn điều gì? Nếu nhẵn nhụi mang lại cảm giác sạch sẽ, trẻ trung, hãy thử. Nếu giữ tự nhiên giúp bạn an yên, không cần phải thay đổi. Sự lựa chọn này hoàn toàn cá nhân, không nên xuất phát từ áp lực của xã hội hay sự so sánh với người khác. Thứ hai, nếu muốn nhẵn nhụi, phụ nữ U50 nên chú ý đến cách thực hiện. Cạo sạch bằng dao cạo có thể dễ gây chảy xước, viêm nhiễm nếu da nhạy cảm. Tốt nhất, hãy chọn những dụng cụ an toàn, hoặc dùng kéo tỉa gọn để vừa giảm bớt độ rậm, vừa giữ sự mềm mại.
Một số chị em có thể tìm đến dịch vụ chăm sóc chuyên nghiệp, nhưng cần lưu ý chọn nơi uy tín. Vệ sinh đảm bảo. Việc tẩy lông bằng sáp hay laser cũng là lựa chọn, nhưng cần cân nhắc vì da vùng kín ở tuổi này thường mỏng và dễ nhạy cảm hơn. Thứ ba, nếu giữ rậm rạp, cũng đừng quên chăm sóc thường xuyên. Vùng lông quá dày có thể tạo độ ẩm và mùi. Vì vậy, vệ sinh hàng ngày với dung dịch dịu nhẹ, thoáng khí là rất cần thiết. Việc tỉa gọn cũng giúp giảm tình trạng rối, đồng thời tạo cảm giác thoải mái cho cả bản thân và người bạn đời. Ngoài ra, phụ nữ U50 nên xem đây là cơ hội để trò chuyện cùng chồng. Hãy thử một buổi tối nhẹ nhàng. Hỏi anh ấy rằng, anh cảm thấy thế nào khi em để như thế này? Hay anh muốn em thử thay đổi một chút? Cuộc trò chuyện ấy có thể trở thành chiếc cầu nối, giúp hai người hiểu nhau hơn và biến sự thay đổi trở thành một hành động đồng thuận, đầy tình cảm thay vì áp lực. Một tips khác, hãy kết hợp sự thay đổi này với việc làm mới không gian phòng ngủ. Một chút nhạc nhẹ, ánh nến dịu hoặc bộ đồ ngủ mới sẽ khiến cả hai cảm thấy đây không chỉ là thay đổi hình thức, mà còn là một trải nghiệm tình cảm mới mẻ. Đôi khi, chính không khí ấy mới là yếu tố quan trọng giúp chuyện gối chăn trở nên thăng hoa. Quan trọng hơn cả, dù chọn rậm rạp hay nhẵn nhụi, phụ nữ U50 cần chú ý đến sức khỏe vùng kín. Ở tuổi này, nội tiết tố estrogen suy giảm, dễ gây khô hạn, viêm nhiễm. Vì vậy, việc giữ vệ sinh, bổ sung dưỡng ẩm và đi khám phụ khoa định kỳ đóng vai trò then chốt. Một vùng kín khỏe mạnh chính là nền tảng để bất kỳ sự lựa chọn nào cũng trở nên hấp dẫn và tự tin. Một số chị em cũng chia sẻ rằng, khi quyết định thay đổi, họ thường kết hợp thêm các hoạt động khác để làm mới bản thân. Tập yoga để cơ thể dẻo dai, chăm sóc làn da, thay đổi kiểu tóc. Những thay đổi nhỏ ấy, cộng hưởng với việc chăm sóc tam giác mật, tạo thành một thông điệp mạnh mẽ. Mình vẫn còn trẻ trung, mình xứng đáng được yêu thương và gợi cảm, dù ở tuổi nào. Điều cuối cùng, hãy nhớ rằng không có sự lựa chọn nào là đúng hay sai tuyệt đối, rậm rạp hay nhẵn nhụi. Tất cả chỉ là hình thức. Cái quan trọng hơn là, sau quyết định ấy, bạn có mỉm cười, có thấy tim mình rộn ràng, có thấy ánh mắt người bạn đời sáng lên vì bạn hay không? Đó mới là thước đo thật sự của sự hấp dẫn và hạnh phúc. Ngân Hà tin rằng, mỗi phụ nữ U50 đều có quyền làm chủ cơ thể mình. Dù chọn giữ nguyên hay thay đổi, điều tuyệt vời nhất chính là cảm giác bạn đang sống thật với bản thân, đang yêu thương chính mình. Và khi đã có tình yêu ấy, bạn sẽ dễ dàng lan tỏa nó cho người bạn đời, khiến mỗi khoảnh khắc gần gũi trở thành một hành trình đầy cảm xúc và hạnh phúc. Quý vị thân mến, câu chuyện rậm rạp hay nhẵn nhụi của vùng tam giác mật thật ra chưa bao giờ có một đáp án chung. Điều quan trọng nhất không nằm ở hình thức, mà ở cảm giác mà người phụ nữ tìm thấy nơi chính mình. Sự thoải mái, sự an toàn, sự tự tin và sự đồng thuận với người bạn đời. Khi phụ nữ U50 dám lắng nghe cơ thể, dám lựa chọn theo mong muốn thật sự, đó đã là một bước tiến lớn để yêu thương chính mình. Và khi bản thân đã an yên, hạnh phúc, thì ánh mắt người chồng, vòng tay người bạn đời cũng sẽ tự nhiên trở nên trìu mến và say đắm hơn. Ngân Hà mong rằng, qua video này, mỗi quý cô, quý bà sẽ thấy rằng mình vẫn có quyền được gợi cảm, vẫn có quyền làm mới bản thân, và trên hết, vẫn có quyền hạnh phúc theo cách của riêng mình. Nếu quý vị cảm thấy chủ đề hôm nay hữu ích, xin hãy chia sẻ video này đến những người phụ nữ xung quanh, để họ biết rằng mình không đơn độc trong hành trình tìm lại sự tự tin. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Bác sĩ Vi Vu để cùng Ngân Hà tiếp tục đồng hành qua nhiều câu chuyện thầm kín nhưng đầy nhân văn. Xin chúc quý vị luôn khỏe mạnh, an nhiên và có thật nhiều giây phút hạnh phúc trong vòng tay của người thương.